Mến chào các bạn. Không biết ở những chỗ khác thì sao, chứ mình thấy ở quê mình cuộc sống đơn giản lắm. Nhất là trong chuyện ăn uống. Sáng ra xách cái cần câu hay cái chài đi ra vườn bắt vài con cá, hái nắm rau dại mọc ngoài vườn. Vậy là có ngay được bữa ăn ngon lành. Đôi khi không cần cầu kỳ, sáng ra lục cái nồi cơm nguội, thêm mấy miếng mỡ heo và cộng hành là có được chảo cơm rang ăn, đảm bảo chắc bụng cho tới trưa. Nếu cầu kỳ hơn thì bắt lên nồi cháo trắng, lấy nồi cá kho còn lại của ngày hôm qua, chế thêm miếng nước mắm, rồi kho quéo lại, mỗi người múc chén cháo, ăn với mấy muỗng khô khô quẹt cũng xong bữa sáng. Sáng nay mình cũng nấu nồi cháo trắng lá dứa để ăn. Cháo trắng này ăn cùng với dưa mắm nữa là ngon lắm đó. Đút thêm cây củi lớn lớn cho nó cháy liu riu ở đây, xíu là nó nhừ. Hái vài cọng lá dứa do cho nát rồi bỏ vô nồi cháo. Cháo trắng nấu với lá dứa ăn thơm và ngon lắm, nhà mình ai cũng thích ăn. Cháo trắng lá dứa thì lạc, lại thơm, ăn với dưa mắm mặn mặn, thơm ngon đậm đà, rất là ngon miệng. Mình trộn một lần cả tô bự để dành ăn mấy ngày, ăn hết trộn tiếp, trộn càng lâu dưa mắm càng thấm, ăn càng ngon đó. Trong thời gian đợi cháo nhừ, mình đi trộn dưa mắm xíu ăn với cháo. Cô Gùi nghe mẹ trộn dưa mắm thì lật đật bưng cái xề khoai đang đi luộc, đạn xíu ăn chung với dưa mắm. Khoai lang luộc mà ăn chung với dưa mắm thì ngon lắm, nhất là khoai lang trắng. Khoai lang luộc lên bột bột, ngọt tự nhiên, rạch chung với miếng dưa mắm, ăn giòn khú, mặn mặn, rất là đã. Khoai to to ăn với dưa mắm là trộn nó ngon. Nè, khoai trắng này. Không khoai chà Dạ xong rồi con bỏ trên đây luôn nha. Dưa mắm này mình tự làm luôn nè. Nhà mình mỗi một năm trồng 2 mùa dưa gan, đặng lấy trái làm dưa mắm để dành ăn, và chia cho mấy chú mấy bác ăn cùng. Năm nào cũng ủ mấy cặp da bò mới ăn đủ. Cắt đầu xong rồi con chất vô cái nồi chế nước vô rồi đem lên bắt lên biết cho mẹ luôn nha. Dạ. Để vô tí muối nữa nha con. Dạ. Khoai lớn này con sắc ở dưới đít đó. Dạ. Khoai nhỏ này chắc ở trên. Dạ. Thôi con lấy được rồi. Con lót dưới đi. Má chừng bữa nay kéo rồi. Lót dưới trước. Rồi. Cái kết cũng to dưới. Mà không hiểu sao nha, món dưa mắm này thiệt ra cũng chỉ là miếng dưa gan đem ủ với muối với tinh chất mắm cá. Chỉ đơn giản vậy thôi mà sao ăn nó ghiền lắm nha. Chừng vài ngày mà ăn cơm không có món dưa mắm này là lại thấy thèm thèm. Dưa mắm trộn thì càng không thể thiếu tỏi ớt băm được. Dưa mắm sắc mỏng, đường thốt nốt và tỏi ớt băm nhuyễn cho hết vô cái tô bự. Trộn cho thiệt là đều, để đường với tỏi ớt thấm vô miếng dưa mắm. Dưa mắm trộn với đường thốt nốt hay đường tán ăn mới ngon. Miếng dưa mắm trộn xong nhìn ướt ngon lắm. Nãy giờ trộn dưa mắm mà muốn chảy nước miếng, ăn thử mấy miếng cái coi. Miếng dưa mắm giòn quá chừng, ăn nghe khụ khụ luôn nè. Mình để cái tô dưa mắm thấm chừng nửa tiếng đồng hồ là ăn được. Nồi khoai lang của cô Gùi nấu cũng chín rồi, mình vớt ra để nguội. Chút đi vườn đem theo vài củ ăn. Mắt xích rồi. Hột da trơn rồi Long ơi. Nồi cháo trắng lá dứa như vậy là ngon lắm rồi nè. Kêu chị Hai qua ăn cháo trắng lá dứa với dưa mắm, chị cũng khoái món này lắm. Dở cái gỗ lên thấy tô dưa mắm trộn là chỉ biết ngay ăn với cháo rồi đó. Nhà mình thường trộn dưa mắm vào buổi sáng là chỉ có ăn với cháo lá dứa thôi. Gắp một dĩa dưa mắm, múc mỗi đứa một chén cháo, cứ như vậy mà ăn thôi. Múc một muỗng cháo, gắp thêm miếng dưa mắm, ăn vô miệng. Cháo nhạt bùi, thơm mùi lá dứa, dưa mắm mặn mặn, giòn khú, thơm đậm đà. Ăn cùng với nhau không ngán mà lại rất là dễ chịu.
gói thêm mấy miếng dưa mắm vô miếng lá, lấy thêm mấy củ khoai lang luộc đem theo ra giường. Để đang làm mà có đói bụng thì lật ra ăn cho vững bụng. Hôm nay được một ngày ăn dưa mắm đã đời luôn nè. Khoai lang luộc ăn chung với dưa mắm lạ miệng mà ngon lắm. Mình biết ăn món này là từ lúc ông nội mình còn sống lận. Lúc xưa giường nhà mình xa lắm, đi làm là đi bằng xuồng hay lợi bộ chứ không có đi xe như bây giờ. Nên thường đi làm là đi từ sáng cho tới chiều tối mới về nhà. Nên lúc đi làm sẽ gói theo đồ ăn, có khi là cơm, có khi là khoai luộc, đem theo ăn để lót dạ. Có khi ăn khoai với khô, có khi ăn khoai với dưa mắm. Khoai lang là món ăn phổ biến của người dân quê. Trồng khoai vài tháng nó có củ, đào lên bỏ đó. Khi nào ăn thì lấy ra nấu, vừa ngon vừa bổ vừa tiện, lại khỏi tốn tiền. Đi ra vườn sầu riêng tơ, chặt bớt cỏ xung quanh cái mô để vô phân. Mùa này mưa nhiều nên cỏ mọc nhanh quá chừng. Cỏ nhiều nó ăn hết phân của cây sầu riêng. Ở quê hễ nhà nào làm ruộng thì làm theo mùa. Vô vụ lúa là làm quần quật suốt 3 tháng trời. Từ lúc dọn đất xạ lúa đến khi thu hoạch lúa xong thì nghỉ. Khi nào vô vụ kế thì làm tiếp. Còn nhà nào làm vườn thì làm suốt cả năm. Không cực như làm ruộng, nhưng mà cứ túc tắc làm suốt ngày, suốt tháng, suốt năm. Không có ngày nào nghỉ hết trơn á. Hết làm cỏ đến tỉa cây, làm bông, cắt trái, rải phân. Làm suốt, công việc nó cứ nối đuôi nhau. Tuy làm lụng cực nhọc nhưng mà nhìn thấy cây tốt, trái sai, được mùa được giá thì mừng lắm. Làm chẳng biết mệt chút nào. Sáng ba mẹ đi ra vườn làm thì cô Gùi ở nhà giữ em. Lâu lâu mang nước, mang đồ ăn ra cho ba mẹ ăn, sợ ba mẹ đói với khát. Lần quần xíu thế nào cũng dắt em ra giường bưng khoai lang luộc với dưa mắm cho ba mẹ ăn chứ đâu. Đang đói bụng mà nghĩ tới món khoai lang luộc ăn với dưa mắm lại phát thèm. Ăn khoai lang luộc với dưa mắm này mình thấy nhớ lúc còn nhỏ ghê. Lúc đó theo ba mẹ ra vườn, ba mẹ làm vườn thì tụi mình đi bắt ốc, bắt cua, chèo cây, chơi lông gông ngoài vườn từ sáng cho tới chiều tối. Vậy mà vui dễ sợ. Tuổi thơ của mỗi người đều gắn liền với một niềm ký ức và những món ăn ngon. Các bạn đã bao giờ ăn khoai lang luộc với dưa mắm chưa? Nếu chưa hãy ăn thử để cảm nhận nha. Xin chào tạm biệt các bạn.